He thò bên thong. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Thế thì chân phải lên cao. Then now hít thế vào chân thẳng. Cố lên. Thò ra chân phải lên trước. Slowly từ từ chân trái gối xuống. Đầu lên từ từ nhé. Hai chân trên môi đồ. Slowly chân phải bắn chân sau. Both left 90 degree level. Then now hít thế vào hai tay lên. Thò ra slowly từ từ tay trái xuống. Chân trái nắm gót chân. Mắt ninh lên. Drop your left palm. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Đầu lên hai tay lên. Then now hít thò ra sang trái tay sang phải tay trái xuống tay lên mắt nâng lên tay phải lên. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Đầu lên hai tay lên. Từ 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 nào hít thò ra đôi tay cổ tay phải xuống chân trái nắm gót chân. Drop your right palm. Slowly từ từ cầm làm đuốc mũi chân xuống gót chân lên. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Đầu lên hai tay lên. Then now hít thò ra tay phải xoay tay hai tay đằng tay mắt nhìn lên. Interlock your finger. Mắt nhìn lên. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Đầu lên hai tay lên. Mắt nhìn thẳng. Then now hít thò ra hai tay xuống. Từ từ quay xuống. Có từ từ cầm xuống. Mắt nhìn thẳng. Chân trái bàn chân lên. Slowly từ từ lift your left leg up. 1, 2. Từ từ có cầm xuống. If you can drop your chin. 3. Look forward. 4, 5, 6. Okay. Hai tay xuống hai tay thẳng. Then now hít thò cho chân sau mà mình lên wing ngược. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Đôi chân thì nó hít thì vào chân trái lên chân thẳng thò ra chân trái lên trước chân phải gối xuống hai chân trên môi độ đầu lên lưng thẳng mong lên chỉ mong lên thì nó hít thì vào thò ra tay phải xuống chân phải nắm gót chân. Slowly to drop your right palm. Hai chân cặp. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Hai tay lên. Then now hít thò cho sang trái. Tay phải xuống. Tay trái lên. Mắt nhìn lên. Chú đây. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Then now hít thì vào hai tay lên. Thò ra đôi tay tay trái xuống. Chân phải nắm gót chân. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Đầu lên hai tay lên. Thò ra tay trái xoay tay hai tay đằng tay. Mắt nhìn lên đầu lên. Môi nút lên. 1, 2, 3. Đầu lên cổ. Look up. 4, 5, 6. Hai tay lên mắt lên thẳng, lưng thẳng. Then now hít thò ra hai tay xuống, bàn tay đi vô chỗ. Có thể cầm xuống, mắt lên thẳng. If you can drop your chin, look forward. 1. Từ từ chân phải cặp sáu, bàn chân lên. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 tay lên mắt lên thẳng lưng thẳng. Then now hít thò ra hai tay xuống bàn tay đi vô chỗ có từ từ cầm xuống mắt nhìn thẳng. If you can drop your chin look forward. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 tay lên mắt lên thẳng lưng thẳng. Then now hít thò ra hai tay xuống bàn tay đi vô chỗ có từ từ cầm xuống mắt nhìn thẳng. If you can drop your chin look forward. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 tay lên mắt lên thẳng lưng thẳng. Then now hít thò ra hai tay xuống bàn tay đi vô chỗ có từ từ cầm xuống mắt nhìn thẳng. If you can drop your chin look forward. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 tay lên mắt lên thẳng lưng thẳng. Then now hít thò ra hai tay xuống bàn tay đi vô chỗ có từ từ cầm xuống mắt nhìn thẳng. If you can drop your chin look forward. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 tay lên mắt lên thẳng lưng thẳng. Then now hít thò ra hai tay xuống bàn tay đi vô chỗ có từ từ cầm xuống mắt nhìn thẳng. If you can drop your chin look forward. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2 tay lên
5, 6, ok. Hai tay xuống, chân chạy 6, mà mình lên, quay ngược. Cố lên chị, cố lên. 1, 2, 3, 4, từ từ chân thẳng. 5, 6, chân phải lên cao. Thế nào, hít thế vào, chân thẳng, dù đây, slowly từ từ. 1, chân cao lên. 2, 3, 4, 5, 6, thở ra, chân phải lên trước, then từ từ chân bên hai, slowly từ từ come to warrior 2. Hai tay sang ngang, lưng thẳng, dù đây. 1, chân phải gập, chân phải trên mỗi độ. 2, 3, xịt lên. 4, 5, 6, tay phải xuống, tay chạy xuống, tay phải lên cao, mắt nhìn lên. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Từ từ hai tay sang ngang, then nào hít thế vào, thò chặt tay phải xuống, tay chạy lên, mắt nhìn lên. Dù đây, slowly từ từ. 1, tay chấp đầu cô, tay chấp đầu chị. 2, 3, 4, 5, 6. Từ từ tay chạy ôm lưng support you. Then từ từ tay phải đi vô trước, then slowly chân chạy lên. Tay chạy lên, mắt nhìn lên, hai tay thẳng, hai vai thẳng. Both shoulder one line. 1, 2, 3, 4. Tay đi vô trước. Ok. 5, 6. Gập chân 6, 5 gọt chân slowly từ từ. Grab your ankle. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Từ từ chụp chân chân xuống, chụp chân hai tay xuống, đầu chấp chân hít, thò bên thuận, bên forward. Chân thẳng, lưng thẳng cổ, sit, bừng hợp bừng, hai tay gấp tay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Từ từ đầu lên, hai tay lên, mắt nhìn lên. Thế nào, hít tay vào, hai tay chấp tay, đầu lên, slowly từ từ chụp chân. Both feet together, mắt nhìn lên, arch back. Thở ra, hai tay xuống, slowly từ từ đầu xuống, đầu chấp chân hít, thở bên thẳng. Cố lên. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Từ từ nhé, hai tay xuống, then slowly mo bàn chân, open your legs. Slowly từ từ. Then từ từ chân phải lên cao, hai tay xuống, chân phải lên. Từ từ tay phải bên phải, tay phải thẳng cổ, tay chạy chân chạy nắm gót trên, đầu xuống, chân phải lên cao, slowly từ từ hai chân thẳng. 1, lift your right leg up. 2, 3, 4, 5, 6. Từ từ chân phải gấp 6, then slowly nhìn tới có, tay chạy bên kia, nắm bàn chân, đầu xuống. Cầm làm đô cô, tay chạy sau lưng, nắm bàn chân, mắt nhìn xuống. 1, 2, gối lên chị. 3, 4, 5, 6. Từ từ chân phải 6, mắt nhìn thẳng. Slowly từ từ chân bên 1, 2, tay lên cao. Từ nào hít từ vào, đầu lên, mắt nhìn lên. Dù đây, mông xuống, đầu lên. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Thở ra, hai tay xuống, hai chân thẳng, bàn tay sau, slowly từ từ drop your palm back side, đầu chấp chân hít, thở bên thuận, chân thẳng, lưng thẳng cổ, hít, thở bên thuận. 1,
2, 3, 4, 5, 6. Từ từ tay lên chuốc mắt nên thang. Slowly từ từ chân chạy gấp. Mầm xuống. Mắt nên thang. Cô lên. Đầu lên hai tay lên. Then nào hít tay vào. Hai tay chắp tay. Mắt nên lên. Có hai tay lên cao. Cầm làm đô có. Hai tay xuống. Đầu lên. Mắt nên lên. 1. If you cannot, drop your palm. 2. Lift your chest. 3, 4, 5, 6. Then now hít thở ra, tay phải sang trái, quay xuống đầu xuống, tay trái lên, mắt nhìn lên. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Chân phải gập sáu, tay trái nằm gót trên, slowly to the mouth way. Open your shoulder, twist here. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Từ từ chân xuống, hai tay xuống, đầu lên. Then now hít tay vào một lần nữa, hai tay lên cao. Thở ra, tay phải sau, nằm đùi phải, tay trái lên, mắt nhìn lên. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Then now hít thở ra, hai tay xuống, mà mình lên. Slowly chân chạy lên cao. Then now hít tay vào, chân thẳng, chân lên cao. Thở ra, hai tay gập tay, cầm xuống, mắt nhìn thẳng, chaturanga. Slowly từ từ cô lên, chân chạy lên cao. Then now hít tay vào, chân xuống, đầu lên, chân gồ mang, mắt nhìn lên. Thở ra mà mình lên, quên ngược. Hít thở bên thẳng chủ đây. Slowly từ từ. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Đôi chân chân chạy lên cao. Từ nó hít tay vào, chân thẳng. Chủ đây, chân lên cao. 1, 2, cô lên cô. 3, 4, 5, 6. Thở ra, chân lên chuốc, chân bên hai. Slowly chân chạy gấp, chân phải thẳng, hai tay sang ngang, nên tay chạy. 1, 2, 3, chân lên chuốc cô, xịt lên. 4, 5, 6. Tay phải xuống, tay chạy lên cao, mầm xuống, mặt nhìn lên. 1, 2, mầm xuống trên mầm xuống. 3, 4, 5, 6. Hai tay sang ngang. Then now hít thở ra, tay chạy xuống, tay phải chắp đầu, mầm xuống, mắt nhìn lên. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Từ từ tay phải ôm lưng, tay trái bàn tay đi vô chỗ. Slowly từ từ chân phải lên, tay phải lên cao, hai tay thẳng, hai vai thẳng, mắt nhìn lên. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Gập chân 6, nằm gọt chân slowly từ từ tay thẳng, chân cao lên. 1, 2, 3, cố lên, tay thẳng. 4, 5, 6. Từ từ trục chân chân xuống, hai tay xuống, đầu xuống, đầu chấp chân hít thở bên thẳng, cô lên, trục chân. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Đầu lên, hai tay lên. Then now hít tay vào, hai tay chắp tay, mắt nhìn lên. Slowly từ từ arch back. Thở ra, cúi xuống, hai tay xuống, đầu chấp chân hít thở bên. 1, 2, từ từ chân thẳng, lưng thẳng.
ba tay thẳng, một, năm, sáu. Thế thì hai tay xuống mặt nên thẳng, mò bàn chân nó slowly thế thì một chút giang chân. Chân chạy lên, tay chạy bên trái, tay chạy thẳng, tay phải chân phải nằm gọt chân. Đầu xuống, đầu chấp chân. Một, hai, đầu xuống cổ, chân lên cao. Ba, lift to left leg. Bốn, năm, sáu. Thế thì chân chạy cấp sáu, có tay phải bên ghế nằm bàn chân, đầu xuống. Cầm làm đuốc, tay phải sau lưng cổ, mắt nhìn xuống. Một, cô lên chị, gối lên. Ba, nằm bàn chân. Bốn, lift to knee. Năm, sáu. Thế thì chân chạy sáu, trên bên một, slowly thế thì warrior one, hai tay lên cao. Thế nó hít thế vào, mắt nhìn lên. Một, hai, ba, bốn, năm, sáu. Thở ra, hai tay xuống, hai chân thẳng, bàn tay sau, đầu xuống, đầu chấp chân, chân thẳng, lưng thẳng, hai tay sau. Một, hai, ba, bốn, năm, sáu. Thế thì tay lên chuột mắt lên thẳng, để nào hít thở ra, gập chân, mông xuống chân chạy thẳng, hai tay lên cao, để nào hít thì vào, mắt nhìn lên, hai tay chấp tay, có tay lên cầm làm đuốc, hai tay xuống. Một, hai, ba, bốn, năm, sáu. Thế nào hít thở ra, tay chạy bên phải, quay xuống, đầu xuống chỉ slowly từ từ, tay phải lên. Một, hai, ba, bốn, năm, sáu. Chân chạy cấp, nằm gọt chân slowly từ từ, more way slowly từ từ, open your shoulder, twist here. Một, hai, ba, bốn, năm, sáu. Chân xuống đầu lên, một lần nữa, hai tay lên cao. Từ nó hít thở ra, tay chạy sáu, slowly từ từ nằm đùi chạy, mắt nhìn lên, tay phải lên cao. Một, hai, ba, bốn, năm, sáu. Từ nó hít thở ra, hai tay xuống, mầm lên, chân phải lên cao. Từ nó hít từ vào, chân thẳng cổ lên, chân lên cao. Thở ra, từ từ gập tay, cầm xuống, mắt nhìn thẳng, chaturanga, slowly từ từ one leg chaturanga. Chân xuống đầu lên, từ nó hít từ vào, jungle mang, mắt nhìn lên. Thở ra, mầm lên, quay ngược, lưng khởi, last one, hít, thở bên thẳng. Một, hai, từ từ cổ. Ba, bốn, năm, sáu. Em bé từ nó hít thở cho thở lập, relax. Mông xuống, hít thở bên thẳng. Một, hai,